Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hiện bây giờ đang làm mùa sầu riêng. Nhận được yêu cầu nên hôm nay Diễm chia sẻ công thức bánh crepe sầu riêng. Bánh này thì làm rất là đơn giản, nhưng mà khi ăn á, mùi vị nó đặc biệt lắm. Sầu riêng thơm béo nè, kết hợp với phần bánh crepe vừa dai vừa mềm, rất là ngon luôn. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh này với Diễm nha. Công thức này mình cần 3 cái trứng gà. Trứng gà này thì nếu mà Diễm cân luôn vỏ nó là 64 gram. Trứng gà mình không cần để ở nhiệt độ phòng gì hết ha, lấy ngay từ trong tủ lạnh ra là mình có thể làm được. Mình cho vào đây 1 gram muối là 1/5 muỗng cà phê cho cái bánh nó có cái vị đậm đà. Tiếp theo là 30 gram đường là 2 muỗng canh. Sữa mình cần 300 ml và sữa này là sữa tươi không đường. Để cho bánh thơm hơn, đồng thời cũng tăng cái vị béo đó thì Diễm có thêm nước cốt dừa. Công thức này đó thì mình cần 150 ml nước cốt dừa, nhưng mà Diễm dùng nguyên cái lon này 165 ml thì Diễm thấy cũng ngon ha, mình dùng hết luôn. Bột để làm bánh thì mình cần 180 gram bột mì đa dụng. Bột mì đa dụng Diễm dùng hiệu của Na Uy ha, hàm lượng protein của nó là 12,1%. Nếu mà ở Việt Nam thì mình dùng bột mì số 11. Mình cũng có thể dùng bột mì số 8, nhưng mà Diễm thấy nên dùng bột mì đa dụng hoặc bột mì số 11 thì cái bánh nó sẽ dai, nó ngon hơn. Mình cho thêm vào đây 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Nếu không có tinh chất vani mình có thể dùng vani bột cũng được. Và cuối cùng mình cần 30 gram bơ lạc, tức là bơ không có muối. Bơ mình sẽ làm cho nó tan ha, mình có thể cho vào trong lò vi sóng hoặc là mình bắt lên bếp mình nấu cho nó tan cũng được. Diễm cho vào trong lò vi sóng đó, mỗi lần Diễm bật 15 giây, khoảng 3 lần thì cái bơ nó tan hoàn toàn như vậy. Mình cho tất cả nguyên liệu vào trong cái cối xay sinh tố, mình xay rất là tiện ha. Mình cứ bật cái tốc độ cao nhất, và nếu mà mình thấy bột nó còn dính ở cái thành của cái cối xay nè thì mình ngưng, rồi mình dùng cái cây quét bột đó mình sẽ tém bột lại như vậy để cho cái hỗn hợp bột khi xay nó được đều hơn. Còn nếu mà mình không có máy xay sinh tố, mình có thể dùng máy đánh trứng cầm tay hoặc là mình dùng cái phới lòng đó mình đánh cũng được luôn. Đối với máy xay sinh tố thì mình xay nhanh lắm ha, khoảng 30 giây cho cái hỗn hợp nó thiệt là đều là được. Đó, Diễm đổ ra mình sẽ được một cái hỗn hợp nhuyễn mịn và nó sệt như vậy. Tại vì là bánh sầu riêng đó, vì vậy mình nên có tí xíu màu vàng. Cái này là tùy mình chọn nha, cho cái bánh nhìn nó hấp dẫn hơn. Màu vàng thì Diễm dùng màu thực phẩm hiệu này. Còn nếu mà mình không thích thì mình cứ để cái bánh nó màu tự nhiên, không sao hết. Cho màu vào rồi thì mình khuấy thiệt là đều, cho màu tan. Cái hỗn hợp nó sẽ sệt như vậy. Nếu mà mình thích ăn bánh mềm hơn, mình có thể tăng thêm lượng sữa, nhưng Diễm thích cái bánh nó dai kết hợp với sầu riêng nó mềm với kem mềm thì sẽ ngon. Mình để ở đây cho bột nó nghỉ 30 phút, hoặc nếu mà không làm liền thì mình cứ cất bột vào trong tủ lạnh 1 ngày cũng được. Để tráng bánh thì mình cần 2 cái chảo, một cái lớn và một cái nhỏ. Cái chảo nhỏ này thì cái đường kính ở dưới cái đế chảo nó là 12 cm nha, để mình đổ những cái bánh crepe nhỏ ở bên trong. Và mình cần thêm một cái chảo lớn. Cái đường kính của cái đáy chảo này là 22 cm để mình đổ một cái bánh to đó mình phủ bên ngoài. Bây giờ mình sẽ đi đổ cái bánh to trước ha. Bắt chảo lên bếp nè, mình cứ để cái lửa lớn để mình làm nóng chảo nha. Diễm cho tí xíu bơ vào. Và mình dùng cọ đó, mình phết cho cái bơ này nó đều. Mình không có dùng bơ nhiều nha, mình chỉ vừa phết cho cái mặt chảo nó tráng đều bơ là được. Và mình chỉ cần phết bơ lúc đầu thôi. Những cái bánh tiếp theo mình không cần phải phết bơ nữa. Như vậy Diễm thấy ăn nó đỡ ngán hơn. Mình nên dùng chảo chống dính ha. Bột trước khi đổ thì mình khuấy đều tí xíu. Đối với lại cái bánh lớn thì Diễm thấy cái lượng bột nó khoảng từ 80 cho tới 100 ml cho cái chảo có đường kính là 22 cm thì Diễm thấy nó vừa. Cái bánh nó phủ lên mình nên làm cho nó dày chút thì nhìn nó sẽ đẹp hơn. Đó, cho bột vào thì mình cứ tráng đều thôi. Và bếp Diễm có 9 số thì Diễm sẽ để cái số 5 nha. Bánh chín thì mình dễ biết lắm, mình sẽ thấy cái rìa bánh giống như là nó hơi vàng hoặc nó tróc ra, hoặc là cái bánh nó sẽ phồng lên tí xíu. Đó, như vậy là được.
Cái này mình phủ mặt ngoài, vì vậy mình để yên như vậy, nhắc khỏi bếp. Vậy là mình đã làm xong cái bánh lớn rồi. Đối với lại những cái bánh crepe nhỏ đó thì Diễm sẽ dùng cái này nè để Diễm kê lên, tránh cho bánh nó bị động hơi đó. Đặt cái chảo nhỏ lên bếp á, mình cũng làm nóng chảo như hồi nãy mình chiên cái bánh lớn ha, cũng cho tí xíu bơ vào. Và Diễm có lưu ý là mình không cần phải đợi cho chảo thiệt là nóng ha, nó vừa ấm là mình cho bột vào cũng được. Và dưới cái chảo nhỏ có đường kính là 12 cm thì Diễm thấy mình cho cái lượng bột từ 30 cho tới 40 ml là vừa. Đó, cho vào á thì mình cứ tráng đều bột ra ha. Và khi mà mình thấy cái rìa bánh bắt đầu nó tróc ra nè, hoặc nó phồng lên thì mình lấy bánh ra. Và Diễm thấy mình nên nướng hoặc mình chiên hai mặt á, thì cái bánh nó sẽ thơm hơn. Vì vậy Diễm sẽ lật cái mặt dưới lên nè. Rồi mình sẽ chiên thêm khoảng từ 15 cho tới 20 giây. Không có nên chiên lâu ha, chiên lâu thì làm cho cái bánh nó dai, nó dễ bị khô lại không có ngon. Đó, rồi mình lấy ra, úp ngược ra là ra, rất là dễ. Và khi mình đổ bột đó thì mình cứ cho bột vào ngay giữa chảo, rồi nhanh tay mình nhắc chảo lên và mình tráng đều ra. Như vậy thì bột nó sẽ trải đều và cái bánh nó mỏng, nó ngon. Với cái lượng bột này á, thì mình sẽ làm được khoảng từ 16 cho tới 18 cái bánh crepe nhỏ nha. Và thêm một cái bánh lớn hồi nãy Diễm đã đổ rồi đó. Để ở đây, bây giờ mình đi làm kem để mình cho vào bánh. Với một cái bánh crepe sầu riêng ngàn lớp này thì mình cần 150 ml kem tươi hoặc là whipping cream cũng được ha. Ở Na Uy thì Diễm dùng hiệu này, và kem tươi để đánh cho dễ thì mình nên giữ cho thiệt là lạnh ha. Lấy ngay từ trong tủ lạnh ra là mình đánh liền thì nó sẽ dễ bong hơn. Đường thì mình cần 75g đường bột. Nếu mà mình ăn lạc thì mình dùng 50g, nhưng mà Diễm thấy cũng tùy thuộc vào cái sầu riêng nữa nha. Rồi mình bật máy đánh trứng lên. Đầu tiên mình cứ để tốc độ thấp nha, tại nếu mà mình đánh tốc độ cao liền thì nó sẽ văng ra ngoài nhiều đó. Sau khi mà mình thấy đường nó hòa đều rồi thì mình tăng cái tốc độ máy lên cao nhất và mình cứ đánh đều tay thôi. Kem tươi khi mà mình đánh lúc mà gần đặt thì mình nên chú ý nha, tại vì nếu mà cứng quá thì nó sẽ dễ bị tách bơ ra. Đó, khi mà vừa đặt như vậy thì Diễm thấy được rồi nè. Có thể cứng hơn tí xíu nữa, nhưng mà cứng quá thì như Diễm nói đó, nó sẽ bị tách bơ ha. Nếu mà nơi mình ở cái khí hậu nó rất là nóng nhiệt độ trong nhà nóng thì mình nên để cái thao đánh nè, cái que đánh và kem tươi vào trong tủ đông đá luôn, khoảng chừng 30 phút. Thì khi mà mình đánh cái kem nó sẽ dễ đặt, nó ngon hơn. Bánh crepe sầu riêng thì không thể nào thiếu sầu riêng được. Mình cần 300g sầu riêng ha. Bên Diễm thì sầu riêng đông đá thôi, mình để tan đá là mình lấy ra mình làm. Để trang trí đó thì đầu tiên mình sẽ để một cái lớp bánh nè. Tiếp theo mình múc khoảng 1 muỗng canh sầu riêng mình trải đều ra. Sầu riêng cũng tùy loại, cái sầu riêng này thì Diễm thấy nó hơi bị ra nước, vì vậy nếu mà cẩn thận hơn mình có thể cho lên bếp mình sên nó với tí xíu đường. Như vậy thì lượng nước nó mất đi lúc mà mình trộn chung với kem như vậy mình để cái bánh lâu nó không có bị tách nước ra. Lượng kem thì mình cho cũng khoảng 1 muỗng canh rồi mình cũng trải đều ra. Sau đó mình cho tiếp một cái lớp bánh lên. Rồi mình cho thêm khoảng 1 muỗng canh sầu riêng nữa và mình trải đều. Rồi lại thêm một lớp kem, cũng 1 muỗng canh luôn ha. Mình đừng có làm nhiều quá thì Diễm thấy ăn nó dễ bị ngán. Tùy mình thích cái bánh nó to hay nhỏ thì Diễm thấy mình làm khoảng từ 12 cho tới 15 cái lớp bánh là Diễm thấy vừa. Như vậy lúc mà mình cắt ra nó cũng dễ dàng hơn. Lớp cuối cùng thì mình sẽ cho kem nè, mình phủ đều lên hết ha. Rồi mình lấy cái bánh crepe lớn đó, mình đậy lên trên. Mình sẽ để cái mặt láng nó nằm bên ngoài nha. Đó, mình ép sát vô, mình chỉnh lại cho nó đẹp. Mình có thể dùng dao đó mình cắt cho cái bánh nó vừa vặn, nó bao đều. Hoặc là mình cũng có thể mình tém mình nhét nó vào bên dưới nè. Như vậy. Làm sao miễn cho cái bánh nó gọn gàng, nó đẹp là được. Cái bánh này thì đơn giản trang trí cũng không có cần cầu kỳ lắm. Nếu mà mình không thích làm nguyên một cái bánh lớn như vậy, mình có thể gói thành từng cái riêng cũng được luôn. Đó, sau khi tạo hình xong thì mình sẽ cắt cái bánh ra luôn ha.
Cái bánh này mình sẽ chia nó ra làm 8 phần bằng nhau. Đầu tiên mình cứ cắt làm đôi nè, sau đó mình cắt làm tư, rồi mình chia thêm ra nữa. Lượng kem mà còn dư đó, sau khi cắt bánh xong á, thì mình có thể nặn một cái hình bông nhỏ ngay giữa bánh. Như vậy á, thì nhìn cho cái bánh nó đẹp hơn thôi. Bánh này á, Diễm thấy mình nên cất vào trong tủ lạnh khoảng 30 phút mình ăn rất là ngon. Tại vì cái kem lạnh và sầu riêng lạnh á, ăn cũng hấp dẫn hơn. Bánh đạt á, là khi mình ăn mình thấy cái phần kem kết hợp với lại sầu riêng vừa béo vừa thơm, thêm cái vỏ bánh nó có cái độ dai và mềm nhẹ, rất là ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.